Tết ở Việt Nam nhà nào cũng mua hoa, không mua hoa nọ thì mua hoa kia. Nhưng đặc biệt hoa đào và hoa mai, hoa đào ở miền Bắc, hoa mai ở miền Nam thì nhà nào cũng phải có. Thực ra thì cái chuyện này nó không chỉ bắt đầu từ Tết đâu. Tết không chỉ là ngày đầu năm mà là thời khắc chuyển mùa, khi cái lạnh, cái cũ, cái mệt mỏi của một năm dài khép lại, nhường chỗ cho sự sống mới. Và trong quan niệm Á Đông, đây là lúc dương khí quay trở lại, cây cối sinh sôi, con người cũng được làm mới theo nhịp của trời và đất. Và hoa, thứ nở rộ lúc ấy, trở thành dấu hiệu rõ ràng nhất cho một khởi đầu. Ở miền Bắc thì đó là hoa đào. Hoa đào cũng có những câu chuyện của nó, những câu chuyện mang đậm màu sắc thần thoại. Nếu lần ngược về rất xa, trong những câu chuyện từ thời thượng cổ, người xưa kể rằng ngoài khơi xa có một ngọn núi mang tên là Độ Sóc Sơn. Dưới chân núi ấy mọc lên một cây đào cổ thụ khổng lồ, tán rộng, linh khí mạnh. Trên cây đào này có hai vị thần trú ngụ, chuyên canh giữ vùng biển và trừng trị yêu quái. Ma quỷ ngoài biển hễ bén mảng tới là bị đánh tan, nên lâu dần chúng không chỉ sợ hai vị thần mà còn sợ luôn cả cây đào, nơi mà hai thần ngự trị. Từ niềm tin đó thì dân chúng thời xưa mới hình thành một tập tục rất cụ thể. Người ta chọn gỗ đào hoặc vẽ hình hai vị thần ấy lên mảnh gỗ rồi treo lên hai cánh cửa. Ý nghĩ rất rõ ràng, nhà có đào, cửa có thần thì tà ma không dám xâm nhập. Nhưng đến cuối năm, khi hai vị thần phải rời trần gian để đi chầu trời, ma quỷ lại nhân cơ hội ấy mà quay về quậy phá. Để tự bảo vệ mình, người dân nghĩ ra cách hái cành đào mang về cắm ở trong nhà. Lạ thay, chỉ cần thấy cành đào là ma quỷ cũng sợ và không dám bén mảng. Và cứ thế, tập tục cắm đào ngày Tết ra đời, được truyền từ đời này sang đời khác. Theo thời gian thì câu chuyện về hoa đào không chỉ tồn tại trong dân gian Việt Nam mà còn hòa vào những điển tích của Trung Hoa nữa. Tương truyền vào thời nhà Đường, khi về già vua Đường Thái Tông thường xuyên mất ngủ, đêm nào cũng thấy ma quỷ hiện về đòi mạng. Cuối cùng nhà vua phải gọi hai vị tướng thân cận, đó là Tần Quỳnh, mặt vàng, và Uất Trì Cung, mặt đen, đứng gác ở hai bên cửa cung suốt đêm. Kỳ lạ là từ đó ma quỷ không dám xuất hiện nữa. Hai câu chuyện này thì lại được kết hợp với nhau, một câu chuyện từ Độ Sóc Sơn và một câu chuyện từ cung đình nhà Đường, dần dần hòa trộn vào nhau trong trí nhớ của dân gian. Đều là hai vị thần nắm giữ cây đào và hai vị tướng trấn giữ cửa cung, hòa cùng là một. Thế là những bức vẽ trên gỗ đào vì thế cũng thay đổi. Người ta không chỉ vẽ thần mà còn vẽ hai ông, một ông mặt đen, một ông mặt vàng đứng gác ở hai bên cửa. Treo tranh gỗ đào trước nhà ngày Tết trở thành một hình thức niêm phong bình an cho cả năm mới. Các sách phong tục cổ chép rằng hai vị này được gọi là thần Đồ và Uất Lũy, hay gọi chung là nhị vị thần môn, hai vị thần giữ cửa. Nhưng càng về sau thì bây giờ chúng ta cũng không biết là tên của những vị này là gì, mà nghe kể một lần chắc chắn là sẽ quên. Thế nên càng về sau người dân không còn nhớ rõ những điển tích phức tạp ấy nữa. Tên gọi cũng được giản lược đi rất nhiều. Trong dân gian họ chỉ gọi nôm na là ông thiện và ông ác đứng gác ở cửa, tượng trưng cho việc điểm xấu bị chặn lại và điều tốt thì được giữ lại ở bên trong. Dần dần khi niềm tin về ma quỷ và thần linh không còn giữ vị trí tuyệt đối như xưa thì cành đào vẫn ở lại. Nó không còn đơn thuần là vật trừ tà mà trở thành biểu tượng của ngày Tết. Nhìn thấy đào nở là biết xuân về, chưa có đào thì vẫn thấy thiếu Tết. Và dù nhiều người không còn nhớ rõ vì sao đào có thể xua đuổi tà ma thì tập tục ấy vẫn được giữ gìn như một sợi dây vô hình gắn giữa ký ức và hiện tại. Ở Trung Quốc cổ đại ngày xưa thì đào không chỉ là hoa trang trí Tết mà còn là vật trấn tà. Từ rất sớm ở trong dân gian Trung Quốc thì người ta còn dùng nhiều thứ từ cây đào. Ví dụ gỗ đào được coi là một loại gỗ có dương khí rất mạnh. Người ta tin rằng ma quỷ tà khí rất sợ đào. Vì thế thứ được dùng nhiều nhất không phải là cành đào mà là gỗ đào. Người Trung Quốc thì dùng gỗ đào làm bùa, làm kiếm, làm phù, khắc chữ trấn mạch hoặc vẽ hình thần môn để treo trước cửa nhà. Ở bây giờ thì hoa đào ở Trung Quốc thực ra vẫn xuất hiện trong dịp đầu năm, nhưng vai trò của nó nghiêng về tính biểu tượng mùa xuân và tình cảm hơn là biểu tượng Tết gia đình giống như ở Việt Nam. Trong văn hóa Trung Hoa, đào gắn với chuyện nhân duyên, đào hoa vận, tuổi trẻ và sự khởi đầu của mùa xuân. Người Trung Quốc thưởng hoa đào rất nhiều, nhưng thường là đi ngắm đào nở ngoài vườn, ngoài núi, chứ không nhất thiết phải mang cành đào về cắm trong mỗi nhà như là tập tục của Việt Nam. Việt Nam ta thì mỗi nhà Tết đều phải có một cành đào, dù là đào lớn hay là đào nhỏ, dù là nhà giàu hay là nhà nghèo. Đó là hoa đào, và hoa đào thì gắn liền với miền Bắc, còn ở trong miền Nam đó là hoa mai. Thì cái khác nhau này bắt đầu phải từ khí hậu. Ở trong miền Nam muốn có hoa đào cũng khó, ở trong miền Nam thì không có mùa đông lạnh, và cái này thì nó không hợp với hoa đào. Và hoa mai được lựa chọn trở thành linh hồn của Tết. Trong cái bối cảnh mà người Việt ngày xưa di cư vào phương Nam không thể tìm được cây đào như vậy, thì họ cần một cây thay thế trong vai trò báo hiệu mùa xuân. Và họ gặp hoa mai,
loài cây bản địa ở đây. Hoa mai sống khỏe trong nắng nóng, rụng lá cuối năm và nở hoa cũng đúng vào dịp đầu xuân. Từ một loài cây rừng quen thuộc, hoa mai dần bước vào không gian sinh hoạt của người Việt tại phương Nam. Ban đầu thì hoa mai cũng chưa mang nhiều ý nghĩa biểu tượng như bây giờ. Người ta trồng mai đơn giản vì thấy nó nở đẹp đúng Tết, nhà có hoa thì có xuân. Nhưng rất nhanh sau đó, màu vàng rực rỡ của hoa mai bắt đầu được gán cho những ý nghĩa tốt lành. Nào là phú quý, nào là tài lộc, nào là thịnh vượng. Điều này đặc biệt phù hợp với tâm lý của cư dân khai hoang, những người Việt di cư về phương Nam, những người đi mở đất luôn coi trọng vận may và sự sung túc ở trong năm mới. Khoảng thế kỷ 18, thế kỷ 19, khi vùng Gia Định Nam Bộ đã ổn định, hoa mai đã chính thức giữ vị trí trung tâm trong ngày Tết ở miền Nam, tương tự vai trò của hoa đào ở miền Bắc. Từ đây mới xuất hiện những thú chơi đặc trưng như là mai thế, mai cổ thụ, uốn dáng hoặc nuôi gốc lâu năm. Hoa mai không chỉ còn hoa nở đúng Tết mà trở thành linh hồn của ngày Tết phương Nam. Thời nhà Nguyễn, hoa mai còn được nâng lên tầm biểu tượng văn hóa. Trong thơ văn và hội họa, hoa mai thường xuất hiện cùng hình ảnh mùa xuân, cùng người quân tử, cùng khí tiết bền bỉ. Dù trong cung đình Huế, hoa mai và hoa đào cùng tồn tại, thì ở Nam Bộ, mai gần như không có đối thủ. Thế thì những đối thủ khác đã ở đâu rồi? Và thiếu gì hoa đẹp, hoa thơm, sau Tết cứ phải là đào với mai. Nào là hồng, nào là ly, nào là lan, nào là cúc. Bây giờ thì cũng không cần mùa nào người ta trồng hoa đấy cũng được. Hoa nào cũng đẹp, cũng long lanh, thậm chí còn sang hơn cả đào, sang hơn cả mai rất nhiều. Nhưng vấn đề thì nằm ở chỗ, Tết không chỉ cần hoa đẹp nhất, mà Tết cần hoa nó nở đúng lúc và đúng ý nghĩa của dịp Tết, đúng vía, đúng cái may mắn của dịp Tết. Hoa đào và hoa được cái là nó rất là bền, kể cả những cái cành đào chặt về và để trong nhà nhiều ngày thì vẫn tươi. Chúng rất là phù hợp trong cái việc trưng bày dịp Tết. Tiếp theo là câu chuyện ý nghĩa và văn hóa. Rất nhiều loài hoa đẹp nhưng lại mang ý nghĩa liên tưởng không phù hợp với đầu năm và Tết. Hoa ly chẳng hạn, trong tiếng Hán đọc gần giống với ly tán nên nhiều người kiêng. Hoa cúc tuy đẹp và bền nhưng lại gắn quá nhiều với thờ cúng, tang lễ và tưởng niệm. Hoa huệ, hoa dạ lan thì thường xuất hiện trong không gian tâm linh, ban đêm, không mang cảm giác rộn ràng khai xuân. Thành ra mấy cái hoa này dù đẹp nhưng chúng vẫn tạo ra một cái cảm giác nó không hẳn là Tết. Đào và mai thì ngược lại, màu sắc của chúng đều thuộc dương tính rất mạnh. Đào hồng, mai vàng đều là những màu gợi sự sống, sự ấm áp và chuyển động. Trong suy nghĩ của dân gian, đây là những màu đẩy không khí lên, xua đi cái u ám của năm cũ. Đặt cái cành hoa đào hay chậu hoa mai trong nhà là thấy không gian sáng hẳn lên, tinh thần cũng nhẹ nhõm hơn. Đây là thứ mà nhiều loài hoa khác, dù thơm hay cầu kỳ, cũng không tạo ra được. Chính vì thế, dù nhà to hay nhà nhỏ, dù giàu hay nghèo, nhiều gia đình vẫn có bằng được cho một cành đào nhỏ xíu hay một chậu mai nhỏ đặt trong nhà. Không phải để khoe mà là để đánh dấu rằng Tết đã thực sự bước vào nhà của mình. Khi có hoa, người ta mới bắt đầu thấy Tết, mới bắt đầu thấy lòng mình dịu lại và hy vọng nhiều hơn. Nói cho cùng thì hoa đào và hoa mai không phải là những thứ trang trí bình thường. Chúng là cách người Việt nhìn thấy mùa xuân bằng mắt, chạm vào và khởi đầu bằng cảm xúc và gửi gắm những mong ước cho cả một năm phía trước, nhẹ nhàng nhưng rất bền bỉ, giống như chính những cánh hoa nở đúng vào lúc giao mùa. Chúc các bạn có một năm mới nhiều niềm vui và thành công. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.